Chào mừng mọi người đã quay trở lại với video của em Forex, mình là Minh. Và ở trong video này thì mình sẽ dành rất là nhiều thời gian để chia sẻ với mọi người những câu chuyện của mình, những cái bài học kinh nghiệm của mình trong cái tuần giao dịch vừa rồi. Và nếu các bạn đã giao dịch Forex trong một khoảng thời gian dù ngắn hay là dù dài thì mình chắc chắn một điều đấy là các bạn đã gặp phải những cái trường hợp. Đó là gì? Những cái lệnh thắng thì mình chỉ ăn được thực sự rất là ít, nó không phải là những cái lệnh thắng nhiều. Nhưng mà một khi mà chúng ta thua là chúng ta phải thua đến gấp 3, gấp 4, thậm chí gấp 5. Và nhiều người còn đến cái mức mà đã cháy cả tài khoản. Và lúc thắng thì chúng ta vui, chúng ta sướng, mặc dù thắng rất là nhỏ. Nhưng lúc thua thì nó giống là như những cái gì đấy là tốt khoe xấu che. Thì những cái thua thì chúng ta thường che đi và chúng ta thường không kể với ai. Nhưng mà mình thì không phải như vậy. Mình muốn các bạn học hỏi và muốn chia sẻ được với các bạn. Các bạn cứ coi cái video này như một cái video tâm sự của mình thì các bạn sẽ thấy mọi chuyện nó sẽ dễ hiểu hơn. Bởi vì dù gì mình là một trader nên là tất cả những chuyện thua lỗ thì mình rất là khó mình có thể tâm sự được với ai. Mình không thể kể được với bố mẹ, không thể kể được với vợ, không kể được với bạn bè của mình là bố mẹ ơi, hôm nay con đánh một cái lệnh vàng nhưng con chỉ ăn được 10 pip xong rồi thua đến 200 pip, 300 pip. Thì mọi người nó không hiểu pip là cái gì và cái đấy nó ảnh hưởng như thế nào đến tài khoản. Thì có thể nó vẫn là những cái lời động viên, ví dụ như là thôi hôm nay thua nhưng mai thắng, nhưng mà thực sự đấy chỉ là những cái lời nói kiểu là nó ở trên bề mặt thôi ấy, chứ nó không phải là ở trên nó không xử lý được cái nguồn cơn của vấn đề. Thì đấy là chính là cái lý do tại sao mình muốn làm những cái video như này. Thứ nhất là để tâm sự với mọi người, và thứ hai là cũng muốn rút ra cái câu chuyện từ những cái lần thua lỗ của mình để chúng ta hiểu rõ hơn về thị trường, và chúng ta sẽ không phải mắc lại những câu chuyện đó thêm một lần nào nữa. Và cái nguyên nhân mà mình ngồi nghĩ rất là nhiều, mình dành thời gian để nghĩ rất là nhiều. Mấy hôm nay mình cũng hơi mệt, cũng hơi ốm nên là mình không có đi ra ngoài, thì dành rất là nhiều thời gian ngồi trong phòng để nhìn lại đồ thị, nhìn lại những cái gì ở trong tuần trước để biết được cái nguyên nhân của những việc đấy nó đến từ đâu. Thì mình nhận ra một điều, đó chính là cái nguyên nhân lớn nhất nó đến từ cái cách quản lý vốn của mỗi người. Quản lý vốn là một cái điều rất là quan trọng trên thị trường này. Các bạn có thể học kiến thức, học ở mình, học ở những kênh khác, học bất cứ một nơi nào, đọc qua sách vở, sách báo. Nhưng mà cái quản lý vốn là cái mà không ai có thể dạy cho các bạn được một cách tường tận, vì nó liên quan đến tâm lý. Và tâm lý là những cái gì nó thuộc cái sở hữu của các bạn, thuộc cái tâm trí của các bạn, mà các bạn sẽ cần phải chủ động các bạn quản lý nó. Và để xử lý một cái cách nó về mặt kỹ thuật thì ở trong cái video ngày hôm nay, cái video tâm sự ngày hôm nay, thì mình sẽ chia sẻ với các bạn mà cách để quản lý vốn mà mình đã áp dụng. Mà cái kết quả nó đem lại đó là gì? Là dù cho các bạn có bị dính stop loss 2 lệnh thì cái kết quả tiểu chung nó vẫn là một con số tổng kết là một cái lệnh dương. Và các bạn sẽ thấy được là các bạn thể thua 1 lệnh, 2 lệnh không vấn đề. Ở thị trường này không ai có thể nói là chúng ta đánh 100 lệnh chúng ta thắng cả 100. Mình cũng như vậy. Nhưng cái tổng kết cuối cùng chúng ta có thể tự tin chúng ta nói được với nhau là trong xuyên suốt quá trình giao dịch của tôi thì cái kết quả của tôi vẫn là một cái kết quả thắng, chứ không phải là một cái kết quả thua. Và mình sẽ nói chi tiết và cụ thể qua những cái trường hợp mà mình đã gặp ở trong tuần vừa rồi, những cái lần mà mình thua rất là đau, để các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với cái livestream nhận định của mình vào hôm Chủ nhật tuần trước, cụ thể là ngày 2 tháng 1. Ở đây thì mình đã đưa ra nhận định là vàng sẽ gặp một cái vùng kháng cự tại khu vực là 183 và sẽ có nhịp điều chỉnh về vùng 1815, tức là cái vùng đỉnh cũ ở trong thời gian H4, và nó có rất là nhiều cái đường MA quanh cái khu vực này như các bạn đã thấy ở trong video. Và khi mà mình đã đưa ra cái nhận định ở trong tuần thì mình khá là tin và mình khá là bám sát theo cái nhận định đó. Và ở cái tuần vừa rồi thì giá vàng đã quay đầu giảm điểm đúng theo cái gì mà mình dự đoán, tức là nó lên vùng 1830 ngay trong ngày thứ 2 đầu tuần, và như các bạn có thể thấy ở đây. Bên cạnh với cái nhận định của mình là những cái lệnh dài các bạn thường thấy ở khung H4 và thấy ở khung D1, thì ở trong ngày tất nhiên mình là một scalp trader nên mình có đặt thêm những cái lệnh để mình đánh lướt và đánh ngắn ở trong ngày. Và các cái lệnh đó mình sẽ liệt kê theo cái trình tự thời gian để các bạn thấy được là cái vấn đề tâm lý, cảm xúc và cũng như là toàn bộ cái việc kế hoạch giao dịch của các bạn nó sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều. Bởi vì dù gì đi chăng nữa chúng ta vẫn là con người, chứ chúng ta không phải là máy móc. Và nếu mà con người thì chắc chắn cái chuyện tình cảm, cái chuyện lý trí, cái chuyện mà tâm lý các bạn nó bị phụ thuộc nó sẽ xảy ra. Và đây là những cái gì đã xảy ra với mình ở trong tuần vừa rồi. Vào khoảng tầm 8-9 giờ vào ngày thứ 2 thì như thường lệ mình sẽ hay nhìn một lượt qua DXY, qua giá vàng.
Và bởi vì mình chuyên đánh ngắn nên 3 cái khung thời gian mình sẽ tập trung chính để mình phân tích, đấy là khung H1, khung M5 và khung M15. Và chúng ta đánh quen ở những khung nào, chúng ta nên phát huy những cái lợi điểm, những cái thế mạnh của chúng ta ở trong những khung thời gian đó. Và tại lúc thời điểm là 9 giờ sáng, mình đã nhận thấy rằng giá đã đi tương đối xa cái đường cạnh trên của cái đường Kepler. Và nếu các bạn học và các bạn nhớ về Kepler thì bạn sẽ thấy được rằng giá nó sẽ luôn có một cái xu hướng nó sẽ quay trở lại test về cái cạnh trên của cái đường Kepler ở trong một cái xu hướng tăng. Và nếu các bạn chưa biết được về Kepler cũng như là setup của Kepler để sử dụng đánh vàng phù hợp thì các bạn hoàn toàn thể xem lại cái video mà mình chia sẻ ở trước đó, và phần tham khảo thì mình sẽ để ở cái link ở phía trên, ở trên màn hình. Và chính vì những cái kiến thức cơ bản mình nắm rất là kỹ về cái hệ thống Kepler thì mình đưa ra một cái entry của mình là mình sẽ chờ cho giá chạm vào đường Kepler trên, bật lên để đặt một cái lệnh mua vào. Và cái vùng này ở thời điểm này, từ thời điểm này trở đi mình sẽ gọi đó là những cái vùng đệm, những cái vùng mà giá nó sẽ chạm vào trong một cái xu hướng tăng, chạm vào đó và nó sẽ bật lên. Và cái vùng đó như các bạn đã thấy ở trong màn hình thì nó sẽ nằm ở quanh cái khu vực là 1821. Vậy thì mình đã có một cái entry, một cái setup đầu tiên của mình trong ngày. Và đây mình nghĩ là một cái điều mà các bạn cũng sẽ nên làm theo mình. Đấy, chúng ta nhìn vào cái đường đi của giá, nhìn vào cái đường đi của thị trường. Nên chúng ta sẽ không vào, chúng ta sẽ mua luôn khi giá nó tăng, mà chúng ta sẽ luôn đợi một cái nhịp hồi. Sau đó thì mình mở tiếp sang khung thời gian M15, và ở trong khung thời gian M15 thì mình sẽ sử dụng price action, một cái thế mạnh khác của mình để mình đi tìm kiếm được cái điểm mua nó sớm hơn. Ở trên màn hình thì các bạn sẽ nhìn thấy này, ở trong khung thời gian ngắn và cụ thể là từ cái điểm cuối này 1796, giá đã có một cái nhịp tăng lên, và ở đây chúng ta dễ dàng chúng ta nhìn thấy đây là một cái xu hướng tăng. Và chúng ta nhớ lại những khái niệm chúng ta về price action, đó là gì? Đó là vùng đệm của chúng ta, đấy là những cái vùng mà nó sẽ tạo ra những cái nhịp tăng của giá ở trong thời điểm hiện tại. Và đây các bạn sẽ thấy được là giá đi lên này, hồi xuống này, đi lên này, và đến đây nó hồi xuống này, xong đến đây nó tạo ra khu vực đỉnh, và đến đây nó đi lên. Vậy thì chúng ta ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là khu vực 1821 này nó chính là một cái vùng đệm của giá trong một cái xu hướng tăng. Và khi nào giá nó hồi về đây thì nó sẽ bật tăng lên và nó sẽ giữ được cái đà của nó đi lên tiếp. Và chúng ta đã xác nhận lại được với cạnh trên của Kepler là ở đây chúng ta đã có một vùng đệm, hay cái thuật ngữ khác bạn hay quen gọi đấy là một vùng key level. Và thực tế thì mình nhắc lại, nó không phải là tình cờ. Ở trong thị trường này tất cả mọi điều nó đều có liên quan và nó đều có logic với nhau. Như ở đây chúng ta thấy cái vùng đệm này nó trùng với cái khu vực giải trên của Kepler. Và tất cả những cái này nó đưa ra cho chúng ta một điều, đó là chúng ta có một khu vực hợp lưu của hai yếu tố của cái vùng đệm và cái giải Kepler. Và chính cái điều này nó càng khẳng định thêm cái quyết định mở lệnh mua của mình khi giá nó về lại vùng 1821 của mình là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên thì thực tế trong quá trình các bạn giao dịch, các bạn luôn nhìn vào máy tính và các bạn luôn cố gắng các bạn đi tìm kiếm một cơ hội để các bạn vào lệnh sớm hơn. Và chờ đợi là một cái điều gì đó nó luôn rất là căng thẳng và nó làm cho trader cảm thấy mệt mỏi. Và mình ở trong ngày hôm đó cũng như vậy. Đó chính là những cái nó dẫn đến một cái sai lầm của mình. Và vào lúc 1 giờ chiều cùng ngày, sau khi thấy sự xuất hiện của một cây nến xanh với một cái đà tăng tương đối là mạnh, và các bạn thể thấy là kèm theo đó là một phân kỳ tăng tại khung M15, thì mình đã quyết định vào một lệnh mua ngay lập tức. Và nghĩ lại tại thời điểm hiện tại thì đây thực tế nó không phải là một cái điểm mua đẹp. Và kết quả như thế nào thì các bạn hãy cùng xem cùng mình nhé. Như các bạn thấy đấy, sau khi mình vào lệnh thì vàng nó đi lên được một đoạn, và nó chỉ đâu đấy khoảng 10 pip thì nó bắt đầu đảo chiều và cắm xuống rất là mạnh. Thì lúc này mình mới chợt nhận ra và mình mới tự nói với mình, ôi thế này thì không được rồi. Và lúc này mình mới nhìn lại kế hoạch của mình thì thấy quyết định vào lệnh mua lúc này là không phải là tương đối vội vàng mà nó là rất là vội vàng. Khi mà giá nó chưa đến cái entry, cái điểm mà mình đã đề ra từ sẵn là khu vực 1821, mình đã vào lệnh rồi. Và cái thứ hai nữa là gì? Là khi mà quan sát kỹ cái phân kỳ của RSI thì mình nhận ra một điều, đó là phân kỳ này tại khung M15 là phân kỳ tương đối yếu khi mà giá nó đi xuống và RSI nó đi ngang. Và đây là một trong hai cái phân kỳ RSI yếu nhất khi mà nó không nằm trong cái vùng quá mua và quá bán nữa. Và đây là một cái bài học rất là lớn. Phân kỳ nó có rất là nhiều dạng, chứ không phải là phân kỳ nào giá nó có thể lên. Nó có phân kỳ tăng nhưng nó có phân kỳ lực, phân kỳ mạnh, phân kỳ vừa và phân kỳ yếu. Và rất là giờ ở trong trường hợp này mình đã chọn một cái phân kỳ yếu để mình đặt tin tưởng của mình để vào lệnh.
Và bài học của mình rút ra tại thời điểm mình làm video này khi mình nhìn vào những cái kết quả của tuần trước đó là gì? Đấy là chúng ta không nên quá vội vàng vào lệnh mà quên đi cái kế hoạch đã đề ra trước đó của mình. Và sau đó thì sao? Giá nó xuống mùng 1821 thì đúng như kế hoạch trước đó. Lúc này mình đã quyết định vào thêm một cái lệnh mua nữa. Và lần này các bạn cùng xem kết quả như thế nào. Ở đây các bạn thể thấy là những cái kế hoạch mình đặt ra từ trước nó luôn có cơ sở và nó luôn có được những cái điểm xác nhận cho cái lệnh mua của mình. Khi giá di chuyển về vùng 1821, vùng hợp lưu giữa giải trên của Gettner và vùng hợp lưu với một cái vùng đệm ở trong một xu hướng tăng, thì giá ngay lập tức ở lúc đó đã bật lên rất là mạnh, và đây là tới 6 giá tương ứng với 60 pip. Và một cái điều thú vị mà ở đây mà mình muốn chia sẻ và mình muốn truyền đạt lại cho các bạn cái kinh nghiệm của mình. Một phần cái việc kết hợp giữa Gettner và những cái vùng đệm đấy là một cái đơn giản rồi. Nhưng cái phần khác ở đây mà mình muốn nhấn mạnh với mọi người rất là nhiều, đó là cái phần quản lý vốn ở trong giao dịch Forex. Và các bạn hãy cùng nhìn vào bức ảnh này thì các bạn để thấy được ngay rằng ở đây mình có 4 lệnh. Trong đó thì 3 lệnh mình vào ở quanh cái khu vực là 1824 và chỉ có duy nhất một lệnh mà mình vào ở khu vực 1821. Và các bạn để thấy là đối với 3 lệnh mình vào vùng 1824 thì mình chỉ đi với số lượng lót là nhỏ 0.1 để mình thăm dò. Còn riêng đối với lệnh mà ở khu vực là 1821 thì mình đã vào đến 0.5 lót, tức là gấp 5 lần so với 3 lệnh trước. Vậy thì câu hỏi được đặt ra ở đây các bạn sẽ hỏi rằng tại sao mình lại vào lệnh như thế? Thì mình sẽ chia sẻ với các bạn bằng kinh nghiệm, bằng kiến thức, bằng tất cả những cái gì mình có. Đó là khi mà mình vào lệnh ở vùng 1821, đây là một vùng hợp lưu và các bạn sẽ thấy là cái tỷ lệ thắng của nó cao hơn rất là nhiều so với một cái vùng là 1824 ở trên. Và khi mà giá về đến cái vùng 1821 này, mình có rất là nhiều cái cơ sở để mình ra quyết định để mình mua. Nào là ở đây là có một vùng đệm trong một xu hướng tăng, nào là ở đây chạm cạnh trên của Gettner, nào là ở đây nó có một loạt những cái cây nến rút dâu và những cái mô hình nến nó rất là quen thuộc với mình. Mình đã tự tin hơn khi mua ở vùng này và cuối cùng thì kết quả như các bạn đã thấy, chúng đã có những cái mức lợi nhuận ở vùng 1821. Vậy thì quay trở lại cái việc là mình vào lệnh ở 1824 nó có nghĩa là gì? Thì mình đặt cho tên của nó, đây là những cái lệnh dò. Dò ở đây là gì? Thăm dò, là nó sử dụng để xem cái phản ứng của giá tại khu vực này là như thế nào. Lực mua ở nơi đây nó có mạnh hay không? Phe mua, phe bán ở đây nó còn đấu tranh với nhau căng thẳng như thế nào? Và vì nó là lệnh dò nên cái khối lượng của mình sẽ đặt ở con số rất là thấp, nó chỉ là 0.1 lót thôi. Chứ mình không có đặt ở cái mức là con số nó to hơn. Nhưng nếu các bạn để ý kỹ thì dù có là lệnh dò thì mình vẫn có một chút cơ sở để vào lệnh, dù là không quá mạnh. Đó là gì? Giá vàng tiếp cận cái vùng đáy thiết lập trước đó và nó là phân kỳ tăng tại khung M15. Bên cạnh đó thì việc dò xem giá phản ứng tại thời điểm đó như thế nào thì nó còn có một mục đích khác nữa. Đó là nếu mà giá nó có tăng bất ngờ tại thời điểm đó luôn thì mình cũng không bị bỏ phí mất cơ hội vào lệnh. Và mình gọi những lệnh này của mình như là một mũi tên trúng hai đích. Và đó chính là những cái gì các bạn thấy ở trong giao dịch Forex. Dù tình hình thị trường như thế nào đi chăng nữa thì mình luôn phải có kế hoạch, có kịch bản cho nó. Và các bạn nên nhớ, hãy luôn chuẩn bị cho những điều bất ngờ nhất ở trên thị trường này. Và một trong những phương pháp chuẩn bị cho những điều bất ngờ hiệu quả nhất chính là quản lý vốn. Với những lệnh ít cơ sở và rủi ro cao thì mình đánh với số lót nhỏ nhất, còn phần tiền còn lại mình để dành cho những cơ hội ngon ăn hơn. Tức là cái miếng bánh mình sẽ phải chia ra, những cái đoạn nào rủi ro thì mình sẽ để những miếng bánh nhỏ vào đó. Còn những đoạn nào mà rủi ro nó ít hơn thì mình sẽ đặt những miếng bánh to của mình vào nhiều hơn. Và hiệu quả thì các bạn hẳn cũng đã thấy rõ. Với 4 lệnh mình đã vào thì vùng 1821 mang lại lợi nhuận cho mình gấp 10 đến 20 lần so với các lệnh trước đó. Và đó là lệnh đầu tiên trong ngày của mình. Và sau đây mình sẽ chia sẻ với mọi người về chương trình giveaway lớn nhất trong năm được tài trợ bởi XTB với giải thưởng lớn nhất là một chiếc Honda SH với giá trị là 100 triệu đồng. Thể lệ chương trình như sau, áp dụng đối với tất cả những tài khoản XTB của các bạn đăng ký dưới link Forex. Số tiền nạp tối thiểu là 500 đô, số lót giao dịch tối thiểu là một lót bao gồm các cái cặp tiền và vàng. Thời gian tham gia chương trình diễn ra trong vòng 2 tuần từ ngày 10 đến ngày 24 tháng 1 năm 2022. Và điều kiện cuối cùng mình nghĩ là không khó, đấy chính là tài khoản có phần tiền nạp trừ phần tiền rút lớn hơn 500 đô trong xuyên suốt 2 tuần tham gia chương trình. Phần thưởng của chương trình được trao giải theo hình thức quay số trúng thưởng và sẽ tăng dần theo những cái mốc người tham gia chương trình. Cụ thể như sau: từ 50 đến dưới 100 người, phần thưởng là một tai nghe AirPods Pro.
Từ 101 đến 200 người phần thưởng là một Apple Watch Series 7. Số người tham gia từ 201 đến 300 người là một MacBook Air, 301 đến 400 người là một iPhone 13 Pro Max, 401 đến 500 người là một iMac hoặc một MacBook Pro 2021. Từ 501 đến 600 người, phần thưởng cao nhất là một xe máy Honda SH với giá trị là 100 triệu đồng. Với những cái phần thưởng rất là lớn được tài trợ bởi XTB, mình rất là hy vọng các bạn sẽ là những chủ nhân may mắn của giải thưởng này. Và chúc các bạn sẽ có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ cũng như là một kỳ giao dịch thành công. Vào tối ngày hôm đó thì mình đã có thêm những cái lệnh thứ hai sau những cái chiến thắng. Thắng buổi sáng nhưng thua ở buổi tối, lại một cái bài học nữa rất là khắc nghiệt ở trên thị trường này. Và đây chính là giá vàng tại thời điểm đó. Tại thời điểm này mình đã chứng kiến được những điều gì, mình sẽ bật cho các bạn xem. Thứ nhất là mình bắt đầu quan sát từ khung thời gian H4, cấu trúc thị trường đang hình thành những cái xu hướng tăng. Khi mà các bạn thấy giá liên tục tạo ra những cái đỉnh sau cao hơn đỉnh trước, và những cây nến xanh ở đây thực sự là những cây nến xanh nó rất là mạnh. Và thứ hai là tại khu vực 1809 đến khu vực 1812, mình đã vẽ được một vùng hỗ trợ trước đó khi giá bị từ chối vô số lần. Và quay trở lại cái livestream của mình vào hôm Chủ nhật thì mình xác định được đó là giá nó sẽ quay trở về vùng 1815 thôi. Và đây, 1812 đây đã đi quá so với cái nhận định của mình, nên mình nghĩ rằng ở đây giá nó có một cái dấu hiệu là có thể đảo chiều. Và chính vì lý do đó nên mình lại hy vọng giá sẽ hồi về đây và sẽ tiếp tục di chuyển lên. Nhưng thực sự đây là một cái quyết định mà mình lại tiếc nuối ở trong cái tuần vừa rồi. Mình mở thêm vào trong khung M15, lúc đó đã là tầm 8 giờ 15 tối, bắt đầu chuẩn bị vào phiên. Và ở đây sau một cái cú xả rất là mạnh với cây nến đỏ ở trước đó, và mình nhớ hôm đó nó có một cái tin gì đó làm cho thị trường đảo lộn rất là nhanh. Giá ở thời điểm này ở trong khung M15 thì mình thấy giá nó đã dần bước vào khu vực quá bán, thì nó càng làm tăng thêm cho cơ sở cho cái lệnh mua của mình. Ở đây giá đã quá bán này, ở trong livestream nhận định nó đã về cái vùng mà mình nghĩ là đã hết cái lực xuống rồi. Và chính vì những cái lý do đó mình đã quyết định đưa ra một cái lệnh buy ở quanh khu vực là 1811. Là stop loss ở đây ngắn thôi, đấy là khu vực 1809, và có gửi cái tín hiệu vào trong nhóm private cho mọi người. Nhưng ở đây có một cái mà mình cảm thấy mình vẫn may mắn, đấy là cái kinh nghiệm và cái trải nghiệm của mình ở trên thị trường, và đâu đấy nó sẽ cho các bạn một cái gọi là giác quan, một cái gọi là linh cảm về cái mức độ rủi ro. Và ở trong những trường hợp mà các bạn thấy là những cây nến ở đây, những cây nến xả nó rất là mạnh, thì cái lực xuống hay còn gọi cái momentum của nó vẫn tương đối là mạnh. Và mình hiểu rõ và ý thức rõ được cái việc bắt đáy ở đây nó là rủi ro, nên mình có nhắc mọi người là đi lót nhỏ và ăn sóng hồi. Vì những căn cứ vào lệnh của mình nó chưa phải là quá chắc chắn. Và đúng thật là như vậy, cái linh cảm của mình nó đã đúng. Sau đó không lâu thì giá đã chạm stop loss, và lệnh này mình đã âm mất 20 pip. Sau lệnh đầu tiên thì cảm giác như là mình đang bị cuốn vào thị trường, và mình đang muốn gọi là phục thù thị trường, cố gỡ lại cho cái lệnh vừa rồi, âm 20 pip. Và cái trong đầu mình lúc đó cái tư tưởng là giá nó khó để phá qua vùng này. Và mình lại tiếp tục theo dõi và thấy một cây nến pin 3 có phần dâu nến rất dài, chuẩn bị được hình thành trong khung thời gian M5. Mình luôn đi tìm cái cơ hội để gỡ lại cho cái lệnh cũ, và đây một lần nữa nó lại giết chết mình ở trong cái lệnh lần sau. Vì vậy mình tiếp tục vào một cái lệnh nhỏ nữa quanh khu vực là 1808, và stop loss mình đạt được ở khu vực này. Và cũng như trước đó, vì đây là một lệnh rủi ro tương đối lớn nên mình tiếp tục dặn mọi người là chỉ đi lót nhỏ. Và cái điểm chốt lời mình kỳ vọng hồi lên là khu vực 1811 và khu vực 1813. Tức mình chỉ ăn từ 3 đến 5 giá thôi chứ không ăn quá là nhiều. Tuy nhiên thì một lần nữa thị trường lại làm cho mình một cú vả rất là đau. Sau đó mình không thấy bất cứ dấu hiệu nào của việc mua và bán. Thị trường nó căng thẳng, thị trường nó đấu tranh, và thị trường làm cho mình rất là mệt mỏi. Nên mình đã quyết định cắt cái lệnh này và chấp nhận âm 10 pip. Và mình cũng thông báo điều này với các bạn trong nhóm như mọi người có thể thấy ở đây. 2 lần thua liên tục 10 pip và 20 pip làm cho mình cảm thấy khá stress và khá là căng thẳng. Bởi vì mình biết là rất là nhiều bạn có tham khảo cái tín hiệu của mình, nên mình thấy cái trách nhiệm của mình rất là lớn ở thời điểm đó. Và sau 2 cái lệnh đó thì mình đã quyết định nghỉ ngơi một lúc, rời xa màn hình, tập một bài tập thể dục nho nhỏ. Và sau khi tập xong, hít thở một hơi thật dài thì mình đã tĩnh tâm để quay trở lại thị trường. Đấy là lúc 10 giờ tối. Mình có quay lại đồ thị của vàng và thấy được một khu vực hợp lưu của rất là nhiều yếu tố. Thứ nhất, ở khung H4 đã tiệm cận về cái đường trendline tăng từ khá lâu ở trong thời điểm trước đó.
Và đây một khu vực mà đã chờ ở đấy rất là lâu với điểm rất là đẹp. Và như ở đây các bạn thể thấy, đây là đường trendline. Và thêm vào đó, đó là một cái vùng để được vẽ ra ở thời điểm trước đó. Và cuối cùng, cái hợp lưu thứ ba là khu vực này được đỡ bởi rất nhiều những cái đường MA của mình vào khu vực rất là chắc chắn. Và chính vì những cái yếu tố rất là quen thuộc, khi bạn nhìn vào thị trường, các bạn sẽ thấy là quyết định vào lệnh buy vàng ở giá 1798 và mình đặt stop loss cũng vẫn rất là ngắn ở khu vực 1796. Và do ảnh hưởng của hai cái lệnh thua liên tiếp nên dù có khá là nhiều cơ sở để vào lệnh, nhưng ở lệnh này nói thật ở thời điểm đó mình cũng khá là rén và mình không được tự tin cho lắm. Và chắc hẳn các bạn hiểu được cảm giác đấy mà. Hai lệnh thua thì đến cái lệnh thứ ba dù các bạn có cảm thấy tự tin đi bao nhiêu, nhưng thực tế đây là những cái trên sách vở nói với bạn thôi. Ở thực tế khi mà chúng ta bước chân vào giao dịch, cảm xúc nó vẫn là những cái gì đó nó sẵn sàng nó thể quật ngã bạn, và nó sẽ làm cho bạn bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và sau đó thì sao? Giá nó có làm cho mình thất vọng hay không? Thì đây là kết quả của mình. Đến sang ngày hôm sau, mình vẫn rất là follow cái lệnh này. Như các bạn đã thấy đến lúc 3 giờ sáng, mình vẫn nhắn cho mọi người đây những cái lệnh của mình, và mình thêm một cái lệnh buy quanh khu vực này và tiếp tục đi lên. 3 giờ 44, lúc này buổi tối đấy mình hoàn toàn không thể nào ngủ được, 50 pip. Và cái câu chuyện ở đây mình muốn nói đấy là quan trọng là ai là người quản lý vốn tốt hơn ai mà thôi. Và đến ngày hôm sau thì mình vẫn để giá nó chạy, và đến tận chiều tối ngày hôm sau giá nó lên đến khu vực 1807. Và tổng số pip lãi đây mình đã lên đến là vài trăm pip. Và như các bạn đã thấy là với hai cái lệnh thua chóng vánh ở trước đó là 10 pip và 20 pip, thì đối với cái lệnh mà mình vào được entry tốt, entry đẹp và những cái lệnh mình cảm thấy tự tin thì mình hoàn toàn mình có thể gồng lại được vài trăm pip để gỡ lại những cái lệnh đó là hoàn toàn bình thường. Và đấy chỉ tính riêng về số pip. Như ở trong lệnh mua trước đó mà mình phân tích cho mọi người thì hai lệnh giò ở 1811 và 1808 mình chỉ đi số lót nhỏ thôi. Còn riêng đối với lệnh mua đẹp ở giá 1798 thì mình đã nhồi thêm nhiều lệnh hơn nữa khi thấy giá đi đúng cái dự đoán của mình. Và kết quả là cái tiền lãi của chúng ta lại càng nhiều hơn nếu giá nó đi đúng xu hướng. Và như mình cũng đã nhắn nhủ với mọi người trong nhóm, đó chính là thành bại nó đến từ việc quản lý vốn. Và qua hai cái lệnh chính mà mình muốn phân tích và muốn chia sẻ tâm sự với các bạn ở trong cái tuần vừa rồi, thì mình mong các bạn có thể hiểu được tầm quan trọng của quản lý vốn, cũng như là cách mà mình đã quản lý để tối thiểu hóa rủi ro cũng như là tối đa hóa được lợi nhuận. Và mình tổng kết lại cho bạn một số điểm quan trọng khi quản lý vốn sẽ là như sau. Thứ nhất là các bạn phải biết chuẩn bị cho mọi tình huống. Khi thị trường cho mình bất cứ điều gì thì mình luôn sẵn sàng để đưa ra biện pháp để bơi theo thị trường, và hãy luôn chuẩn bị cho những điều bất ngờ. Thứ hai là chúng ta cần phải biết đánh giá và phân loại rủi ro của mỗi lệnh. Với những lệnh rủi ro cao, cơ sở vào lệnh ít thì chúng ta chỉ nên đi lót nhỏ, ăn ngắn và sẵn sàng cắt lệnh ngay khi thấy tín hiệu xấu. Còn riêng đối với những lệnh rủi ro thấp hơn, có cơ sở vào lệnh chắc chắn hơn thì hãy mạnh dạn đánh lót to, nhồi lệnh thêm để ăn trọn con sóng tăng hoặc con sóng giảm. Khi thị trường cho bạn cơ hội, các bạn hãy nhớ, hãy lấy được càng nhiều từ thị trường càng tốt. Mình gọi chung những kỹ năng trên là quản lý vốn, một kỹ năng quan trọng bậc nhất trong giao dịch Forex. Và đó là những gì mà mình muốn chia sẻ, muốn tâm sự với mọi người trong video ngày hôm nay. Nếu các bạn học được điều gì hay và bổ ích thì hãy like, comment để cho mình được biết ý kiến. Và đừng quên đăng ký kênh và nhấn chuông và bấm thông báo để nhận thêm những bài học hữu ích khác từ mình và từ em Forex. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau.